ngày hôm nay được hỗ trợ bởi đôi cánh siêu phàm của các kỵ sĩ rồng đến từ Icarus M. Có thể nói với em gái Mọt thì chơi game kinh dị rồi bị hù đã là một chuyện quá bình thường rồi. Thế nhưng làng game vẫn có những tác phẩm hết sức kỳ lạ, dù không sở hữu bất kỳ pha jump scare nào vẫn có thể khiến người ta cảm thấy ớn lạnh khi trải nghiệm. Đó không còn là cảm giác giật mình khi có thứ gì đó đột nhiên nhảy ra trước mặt, mà là cảm giác sợ hãi từ trong tâm trí khi ta không có được cảm giác an toàn, hay nói chính xác hơn là sự bức bối và khó chịu khi quan sát những hình ảnh kỳ quặc. Nếu thích manga kinh dị, hẳn bạn không thể không biết đến Junji Ito, ông hoàng của những trang truyện khiến người ta ám ảnh. Hôm nay em gái Mọt xin giới thiệu đến các bạn một tựa game cũng có những hình ảnh tương tự như vậy. Đó chính là World of Horror, một trò chơi không chủ động hù dọa game thủ mà để người chơi tự hù dọa bản thân với những suy nghĩ vô cùng bất an. Trước khi thưởng thức video, xin nhắc lại game Cưỡi Rồng 3D sắp cập bến Việt Nam trong tháng 4 năm 2022. Tin tải game có trong phần mô tả và bình luận nhé. Tôi thấy có hai cô gái thật xinh đẹp đang đứng đối diện nhau với ánh mắt đầy sợ hãi. Màn hình bóng chuyển cảnh và bị lấp đầy bởi sự hung bạo của một con rồng lửa. Hơi mất hứng, nhưng cũng phải thôi vì Icarus M được mệnh danh là game cưỡi rồng 3D mà. Nghe đồn, thế giới này rất rộng lớn nên bạn có thể chinh phục các hầm ngục đầy thử thách, bắt quái vật, đánh boss, tham gia PvP, PvE cùng nhiều thứ hấp dẫn khác. Nhân vật nhiều lắm, nhưng bản Việt Nam sẽ ra mắt trước 5 lớp nhân vật: chiến binh, cung thủ, kiếm sư, pháp sư và họa sư. Có thể nói ngoài việc phủ định mọi quy tắc vật lý thì Icarus M còn biết tận dụng công nghệ đồ họa 3D vượt trội để tạo nên một hệ thống thời trang bắt mắt, khiến cho người chơi trở nên không đụng hàng với bất kỳ ai. Thật đáng để trông đợi khi Icarus M sở hữu đồ họa 3D Unreal Engine 4 cùng tính năng Sky Combat được thừa hưởng từ bản PC. Nếu đã thấy tò mò thì hãy tham gia sự kiện đăng ký trước bắt đầu từ ngày 4 tháng 4 để nhận được nhiều phần quà hấp dẫn giá trị bao gồm 100.000 Gold, 200 Ruby, 10 thẻ hồi sinh, pet giới hạn Lollipop Devi. Link tải game có trong phần mô tả và bình luận nha. Không biết khi còn nhỏ, anh em có bao giờ được mẹ đút cơm cho không nhỉ? Mọt nhớ hồi đó khi không chịu ăn thì mẹ Mọt sẽ thường nói một câu thần chú mà bất kỳ bậc phụ huynh nào cũng từng nói, là con không ăn thì cẩn thận chú kia ăn hết đấy. Tuy nhiên, các câu thần chú này chẳng bao giờ có hiệu quả với tôi, và thế là mẹ lại được dịp dùng câu thần chú có tác dụng ngang với cây roi mây treo ở trong nhà. Câu đó chính là ăn nhanh, không ông ba bị đến đấy. Bây giờ nhớ lại, Mọt tự hỏi sao hồi đó mình lại sợ mấy thứ lặt vặt như ông ba bị hay ông kẹ thế nhỉ? Có lẽ khi càng lớn, chúng ta càng phải đối mặt với nhiều nỗi sợ thực tế hơn. Chẳng hạn như người ta sợ thất tình, sợ rớt môn, còn Mọt thì sợ deadline và sợ nghèo. Chủ nghĩa duy vật khiến ta ít tin vào những câu chuyện huyền bí hơn. Tuy nhiên, con người vẫn luôn có xu hướng sợ hãi những thứ mà họ không biết. Chẳng hạn như nỗi sợ người ngoài hành tinh, sợ những hình ảnh gây khó chịu và ám ảnh, hay những vụ tai nạn không có lời giải. Tận dụng nỗi sợ hãi mơ hồ ấy, các nhà sản xuất game đã cho ra đời nhiều tác phẩm khiến người ta phải ớn lạnh, dù nó không hề sở hữu những pha jumpscare nào, như World of Horror chẳng hạn. Về cơ bản, World of Horror sử dụng đồ họa tối giản với lối chơi nhập vai, khiến người chơi nhớ đến những bộ manga kinh dị kiểu cũ của Nhật. Ra mắt trên Steam vào ngày 20 tháng 2 năm 2020, tựa game kể lại câu chuyện giả tưởng về vùng đất Shiokawa của Nhật Bản, nơi các vị thần cổ xưa đang chực chờ thức tỉnh. Công việc của nhân vật chính là thách thức các vị thần và cản trở sự thức tỉnh của họ bằng cách mở 5 chốt khóa của ngọn hải đăng. Mỗi chốt tượng trưng cho một bí ẩn. Khi đã đủ 5 bí ẩn, người chơi sẽ lên ngọn hải đăng và tiến hành nghi thức ngăn cản sự thức tỉnh của các cừu thần. Hiện tại, bản Early Access của trò chơi có tất cả 17 phần khác nhau. Câu chuyện trong trò chơi cũng được kể theo hai dòng thời gian A và B. Trong đó, dòng thời gian A là khi người chơi đạt đủ điều kiện qua màn, còn B thì ngược lại. Để tránh anh em bị bối rối, Mọt sẽ chỉ kể 17 bí ẩn cũng như tóm tắt kết thúc của 6 vị cựu thần. Còn bây giờ, anh em hãy thắt chặt dây an toàn và cùng Mọt phiêu lưu vào câu chuyện rùng rợn với hình ảnh kiểu Junji Ito. Và nội dung được lấy cảm hứng từ H.P. Lovecraft, không lẫn vào đâu được. Bắt đầu thôi nào. Bí ẩn 1. Nỗi buồn của người ngư phủ dưới trăng. Một người đánh cá tình cờ tìm thấy một chất lỏng dính vào lưới ong trong một lần giăng buồm ra khơi. Thứ chất lỏng đen đúa ấy
mê hoặc người đánh cá đáng thương. Vì nó mà ông đã trốn trong nhà cả tuần. Thế rồi vào một đêm trăng, một cô gái trẻ phát hiện ông ta lại dong bườm ra biển khơi. Chiếc đèn lồng của con thuyền đong đưa và người đánh cá cất cao câu hát. Rồi từ đó chẳng ai còn thấy ông ta quay về. Ngày càng nhiều những người ngư dân ra khơi tìm kiếm thứ chất lỏng kia rồi lần lượt biến mất. Bạn không thể đứng yên nhìn mọi chuyện cứ tiếp diễn, nên quyết định tìm cách giải quyết bí ẩn này. Bạn đến nhà người đánh cá đầu tiên tìm thấy thứ chất lỏng kỳ lạ. Nhầm qua khung cửa đã đóng bụi, thứ bạn thấy là thi thể bị cắt xẻo của vợ ông ta đang nằm trên sàn với chi chít các vết đen trên da. Liệu thứ đó có đơn giản chỉ là một chất lỏng bình thường hay không? Bạn tự hỏi, trong khi gọi cứu thương đến mang thi thể người vợ đi. Lúc này, bạn lại bắt gặp một người đàn ông với đôi mắt đục ngầu. Ông ta lẩm bẩm về những chuyến đi câu tập thể và điều đó làm bạn sợ. Bạn lao ra bãi biển như một cuộc chạy đua trong màn đêm. Dưới ánh trăng sáng tỏa, bầu trời không một gợn mây và sóng biển đen như mực. Khi các cư dân của thị trấn đã khóa chặt cửa, bước chân bạn vẫn chạy trên cát. Thứ duy nhất bạn nghe thấy trong màn đêm là tiếng thở gấp và nhịp đập của trái tim mình. Rồi bạn chạy đến trước bờ biển, dõi theo những người ngư dân bị ám lần lượt ra khơi. Ánh đèn từ những chiếc thuyền dần trôi vào bóng tối, kèm theo đó là tiếng tụng kinh kỳ lạ văng vẳng bên tai. Bạn nhận ra những người trên thuyền không phải là những ngư dân bạn biết, mà là thứ chất lỏng đen đúa kia. Bạn sợ, nhưng cũng thở phào nhẹ nhõm. Lúc này, nếu bạn hoàn thành nhiệm vụ phụ là ném 2 thẻ vật phẩm, câu chuyện sẽ diễn ra theo dòng thời gian A, còn nếu không, mọi chuyện sẽ xảy ra theo dòng thời gian B. Trong dòng thời gian A, khi hoàn thành nhiệm vụ phụ thì tùy vào độ may mắn mà bạn sẽ nhận được phần thưởng là đống lưới và móc câu khổng lồ hoặc một cây đuốc. Bạn sẽ có cuộc chạm trán với con trùm Shipping Apostle, ngọn nguồn của bí ẩn. Shipping Apostle vốn là con người, nhưng nó đã bị chất lỏng đen bí ẩn điều khiển. Nếu phần thưởng của bạn là lưới và móc câu, bạn sẽ chiến đấu với con trùm và những câu chuyện về bí ẩn này sẽ kết thúc khi bạn tiêu diệt nó. Những người đánh cá bị quên lãng và những đứa trẻ sẽ bị mẹ chúng cấm bén mảng đến gần bãi biển. Nếu phần thưởng bạn nhận được là một cây đuốc, bạn sẽ ném ngọn đuốc trên tay mình về phía con quái vật và bỏ chạy. Vì biết sao được, bạn làm gì có cửa chơi với nó. Ngọn lửa từ đuốc sẽ nhanh chóng nuốt gọn những chất lỏng bí ẩn và cả xác chết của những người ngư dân. Ngày hôm sau, tờ báo địa phương sẽ đưa tin về điều này. Còn bạn chỉ đang nghĩ, bây giờ thì bãi biển đã trở thành suối nước nóng mất rồi. Trong dòng thời gian B, bạn sẽ thu được kết thúc là những sinh vật kỳ bí kia không bao giờ quay trở lại và mọi chuyện dần trôi vào quên lãng. Tuy nhiên, những người mẹ vẫn luôn dặn con mình không được bén mảng đến gần biển, và đôi khi người ta lại nhìn thấy những sinh vật kỳ lạ ra vào cảng biển vào buổi đêm. Bí ẩn 2: con rết người trong hệ thống thông gió. Câu chuyện bắt đầu khi người phụ nữ ở cạnh nhà bạn bị sát hại. Thi thể của cô ấy được tìm thấy nằm trên giường, bị ai đó siết cổ đến chết và không có dấu hiệu của một vụ cưỡng bức. Kể từ đó, căn hộ ấy bỏ không và tên sát nhân không bao giờ bị tìm thấy. Không thể trông chờ vào cảnh sát, bạn tự mình bắt tay vào điều tra. Người phụ nữ sống một mình trong một căn hộ ở tầng 3 khu chung cư, vậy nên sẽ chẳng có chuyện tên sát nhân đã bỏ trốn qua đường cửa sổ. Bạn phát hiện các trục thông gió có điểm kỳ lạ, nhưng nó lại quá nhỏ để một người chui qua. Khi hỏi thăm hàng xóm xung quanh, bạn sẽ nghe được những lời phàn nàn về việc đồ lót bị mất hoặc tiếng động kỳ lạ phát ra từ ống thông gió. Ống thông gió của các phòng dẫn đến phòng lò hơi bị bỏ hoang. Liệu có tên nào đang ẩn nấp bên trong hay không? Bạn bước vào phòng lò hơi một cách thận trọng. Nó hơi tối và trên đầu bạn là những đường ống dài ngoằng. Sau khi công tắc đèn được bật lên, bạn há hốc mồm, kinh ngạc nhận ra thứ trên đầu bạn không phải là đường ống thông gió. Đó là một cánh tay dài ngoằng như làm bằng cao su. Nó cuộn quanh phòng rồi chui vào ống thông gió. Càng đến gần, bạn sẽ ngửi thấy một mùi hôi kinh khủng và bạn chẳng có lựa chọn nào khác ngoài kiểm tra bên trong đường ống. Tại đây câu chuyện sẽ chia ra 2 dòng thời gian A và B. Trong dòng thời gian A, bạn sẽ nhìn thấy một người đàn ông, hay đúng hơn là một con quái vật đã chết bên trong đó với đôi tay dài mất hút trong đường ống. Tại dòng thời gian này, nếu bạn hoàn thành nhiệm vụ phụ ở bệnh viện, bạn sẽ tìm thấy một chiếc chìa khóa trong miệng người đàn ông. Chiếc chìa khóa không ảnh hưởng đến kết thúc của trò chơi, nhưng nó có thể sẽ giúp bạn mở chiếc tủ trong bí ẩn câu chuyện rùng rợn về chiếc kéo ở trường học. Sau khi báo cảnh sát,
danh tính của người đàn ông bị kẹt trong ống thông gió được xác nhận là chủ của tòa nhà. Bạn sẽ bị thẩm vấn một lúc lâu vì bị nghi là hung thủ giết chủ nhà rồi dàn dựng thành một vụ rò rỉ khí ga. Trong dòng thời gian B, bạn sẽ quyết đấu với con trùm Van Crawler. Nó là con quái vật kết hợp giữa rết và người do gã chủ nhà biến thái hóa thành. Sau khi tiêu diệt gã, cảnh sát sẽ đến và điều tra. Lần theo cơ thể dị dạng của Van Crawler, bạn sẽ đến được một căn phòng. Bên trong chứa đầy những quả trứng khổng lồ bán trong suốt, nở ra thứ sinh vật ghê tởm lai giữa người và rết. Rất nhanh sau đó, người của chính phủ sẽ giả làm nhân viên của công ty ga đến để dọn dẹp xác của gã chủ nhà. Bạn cũng bị họ thẩm vấn một lúc lâu, nhưng đừng lo vì sẽ được thả sớm thôi. Tuy nhiên vào ban đêm, bạn vẫn sẽ nghe thấy những tiếng lạch cạch như có thứ gì đó rất nhiều chân đang di chuyển bên trong ống thông gió ngay trên đầu bạn. Bí ẩn 3. Câu chuyện về người phụ nữ cầm kéo. Một cậu bé ở ngôi trường bạn theo học bị mất tích, cùng với lời đồn đáng sợ về người phụ nữ được lan truyền. Họ nói rằng miệng của người phụ nữ ấy rộng đến mang tai và bà ta luôn mang theo bên mình một cây kéo sắc bén. Cùng lúc đó, người bạn thân lại bắt đầu hành xử một cách kỳ lạ. Cậu ta để lại cho bạn một quyển sổ ghi chép trước khi biến mất, cùng cậu nói: "Tao sẽ đưa con mụ đó về nơi ả ta thuộc về." Sự mất tích của cậu bạn thân khiến bạn lo lắng. Khi mở quyển sổ của cậu ta để lại, bạn thấy nội dung bên trong nói về nghi lễ để trục xuất Sister Woman mãi mãi. Có thể thấy câu chuyện về Sister Woman rất giống với truyền thuyết về khẩu liệt nữ hay Kuchisake Onna, vốn đã rất nổi tiếng. Trong quá trình điều tra, bạn biết mình phải tìm đủ nguyên liệu nếu muốn thực hiện buổi lễ trừ tà trục xuất người phụ nữ kia. Khoảng cách của bà ta và bạn sẽ càng lúc càng gần, và rồi bạn sẽ phải đối mặt với người phụ nữ ấy vào hôm tiến hành nghi lễ. Bà ta cầm một cây kéo với cái miệng rộng ngoác mang tai. Bà ta hỏi rằng: "Ta có đẹp không?" Sau đó bắt đầu tấn công bạn. Trong dòng thời gian A, bạn sẽ có 3 kết thúc: A, B và C. Kết thúc A xảy ra khi bạn vẽ đúng ký hiệu và đánh bại được Sister Woman. Bà ta sẽ trở về với cát bụi. Cậu bạn thân cũng được tìm thấy, dù bị thương khá nặng, nhưng ít nhất cậu ta vẫn còn thở. Hai người sẽ dìu nhau ra khỏi trường trong tiếng còi xe cảnh sát. Lúc này, bạn biết mình đã được an toàn. Kết thúc B xảy ra khi bạn vẽ sai ký hiệu phong ấn Sister Woman, nhưng vẫn đánh bại bà ta. Sister Woman sẽ tan biến, nhưng chiếc kéo dùng để rạch miệng thì vẫn còn đó. Bạn nhìn chăm chăm vào nó, và như bị một sức mạnh bí ẩn nào đó thôi miên, bạn cầm chiếc kéo lên, trong khi nở nụ cười một cách quái dị. Có lẽ bà ta đã biến mất, nhưng bạn sẽ trở thành người thay thế cho bà ta để tiếp tục phát tán truyền thuyết rùng rợn về Sister Woman. Bạn phải tiếp tục lang thang trên đường phố để tìm kiếm nạn nhân kế tiếp trong bao lâu nữa? Không ai biết điều đó. Có lẽ phải đợi đến khi tìm được kẻ nào đó đánh bại mình, như cách bạn đã làm trước đây chăng? Kết thúc C đạt được khi bạn không đánh bại được Sister Woman. Bạn sợ hãi ngồi bệt xuống đất, còn bà ta thì tiến đến gần bạn với một cây kéo trên tay. Bà ta hỏi: "Ta có đẹp không?" trong khi kề cây kéo ấy vào sát mặt bạn và chuẩn bị tặng cho bạn một gương mặt giống hệt bà ta. Ngoài ra, trong dòng thời gian B, bạn sẽ thu được thêm kết thúc D. Nó chỉ xảy ra khi nghi lễ không có tác dụng với Sister Woman. Bạn phải đối mặt với sự kinh hoàng và tỉnh dậy trên một chiếc xe cấp cứu. Nhân viên y tế bình tĩnh giải thích rằng bạn gục trong phòng do đột quỵ và tiêm cho bạn một liều thuốc an thần. Thứ cuối cùng bạn nhìn thấy là gương mặt của nhân viên y tế đang đeo khẩu trang nhưng không thể che giấu hai vết sẹo cũ kéo dài trên gò má của anh ta. Bí ẩn 4. Đoạn phim kỳ lạ và 3 học sinh mất tích. Lại là ngôi trường bạn đang học. Có 3 học sinh đã biến mất khi vào rừng để làm phim tài liệu về truyền thuyết và những nét văn hóa dân gian đặc sắc địa phương. Cùng lúc đó, một người đàn ông xuất hiện. Ông ta tự xưng mình là thám tử được cha mẹ của những học sinh bị mất tích mời đến điều tra. Nhưng lạ ở chỗ, khi bạn hỏi thì không phụ huynh nào xác nhận rằng mình đã thuê người đàn ông này. Không thể tin vào người đàn ông kỳ lạ, bạn quyết định tự mình bắt tay vào điều tra. Sau khi kiểm tra các tài liệu ở thư viện trường, bạn biết được khu rừng nơi 3 học sinh mất tích gắn liền với truyền thuyết về một mụ phù thủy bị chôn sống do bắt cóc và sát hại 2 đứa trẻ. Dựa vào những gợi ý trên ghi chú, bạn bắt một chuyến xe buýt đến ngôi làng cách đó không xa. Càng đến gần ngôi làng, ta càng thấy khung cảnh càng hiu quạnh vì số lượng cây chết hàng loạt càng nhiều. Tuy nhiên, trái với khung cảnh hoang tàn, dân làng lại thân thiện một cách thái quá. Một người nông dân thậm chí còn chỉ cho bạn phiến đá cũ nơi 3 học sinh bắt đầu chuyến hành trình trước khi mất tích. Suốt hành trình, bạn sẽ có cảm giác bị ai đó theo dõi. Càng đi sâu vào bên trong khu rừng,
bạn sẽ tìm thấy một đống răng người nằm trên một tảng đá, giống hệt như vật tế cho một nghi thức kỳ lạ nào đó. Cuối hành trình, bạn sẽ đặt chân đến ngôi nhà của mụ phù thủy trong truyền thuyết. Căn nhà có vẻ như đã bị bỏ hoang, nhưng khi xuống tầng hầm, bạn sẽ tìm thấy một chiếc máy quay đang chĩa ống kính vào cái hố lớn trên mặt đất. Bạn đưa mắt nhìn quanh và tìm thấy 3 cuộn băng cassette đặt trên chiếc bàn gần đó. Trên mỗi cuộn băng là tên của một trong 3 người bạn mất tích, và một âm thanh kỳ lạ đột nhiên phát ra từ chiếc hố bí ẩn trên sàn. Lúc này, bạn sẽ có 2 lựa chọn, một là bỏ chạy, 2 là tiến gần đến cái hố để kiểm tra. Ở lựa chọn bỏ chạy, bạn sẽ lao ra khỏi căn nhà vì sợ hãi thứ mà mình không biết, lang thang vô định trong khu rừng vắng vài giờ cho đến khi có ai đó tìm thấy bạn. Bạn sẽ dẫn họ quay về căn nhà ấy để chứng minh rằng bạn biết gì đó về vụ mất tích. Thế nhưng căn hầm bí ẩn đã biến mất, không một ai tin lời bạn. 3 cuộn băng đều không xem được và bạn sẽ cứ mãi ấm ức về sự kiện bí ẩn mà mình đã bỏ lỡ. Trong lựa chọn kiểm tra cái hố, bạn sẽ quỳ xuống và cúi người để nhòm vào trong. Mất một lúc để mắt bạn quen với bóng tối dưới cái hố, và thứ bạn nhìn thấy lại là một con mắt khổng lồ đang nhìn bạn chằm chằm. Bạn sẽ như bị thôi miên, tiếp tục chúi người xuống và càng ngày càng mất thăng bằng, đến khi con quái vật chuẩn bị nuốt trọn bạn. Lúc này, bạn sẽ đối diện với 2 kết thúc khác nhau. Kết thúc đầu tiên chỉ được mở khi bạn mang theo một lon axit trước khi đến ngôi nhà. Bạn đổ lon axit xuống hố, con mắt của sinh vật khổng lồ bốc cháy dữ dội, sàn nhà rung lên và tường bắt đầu sụp đổ. Bạn sẽ bất tỉnh vì khói độc, và khi tỉnh lại, bạn thấy mình đang nằm trong rừng với 3 cuốn băng trong tay. Đương nhiên, ở kết thúc này, 3 cuốn băng cũng không hoạt động, vậy nên bạn không biết chuyện gì đã thực sự xảy ra với 3 học sinh bị mất tích. Kết thúc thứ 2 sẽ mở nếu bạn không mang theo lọ axit. Vào khoảnh khắc bạn sắp bị con quái vật nuốt chửng, người đàn ông tự xưng là thám tử đã xuất hiện. Ông ta nắm lấy cổ áo bạn, giải thích rằng ông ta là một thành viên của giáo phái đang bảo vệ ngôi nhà và thực thể bí ẩn bên dưới cái hố. Điều cuối cùng bạn nghe thấy trước khi bất tỉnh là: mày còn tác dụng lớn nên chưa thể chết ở đây. Khi tỉnh lại, bạn thấy mình đang ngồi trên chuyến xe buýt quay về thị trấn. Hiển nhiên, không có cuốn băng nào trong tay cả. Liệu 3 học sinh bị mất tích giờ đang ở đâu? Và con quái vật đó là gì? Câu chuyện khép lại với những bí ẩn bị bỏ ngỏ không có câu trả lời. Bí ẩn 5. Hội chứng ám ảnh về Mỹ Nhân Ngư. Một loạt những vụ nữ sinh mất tích bí ẩn diễn ra trong thị trấn. Các nạn nhân đều đến cùng một trường học và là thành viên câu lạc bộ bơi lội. Khi đến ngôi trường đó điều tra, bạn tình cờ tìm thấy một cuốn sổ tay ghi chép về câu lạc bộ bơi lội và các mỹ nhân ngư. Có lẽ như hung thủ bị ám ảnh với loài sinh vật kỳ lạ này. Bên trong phòng thí nghiệm khoa học của trường, bạn tìm thấy một tấm bản đồ hệ thống cống rãnh của thị trấn được đánh dấu kỹ càng con đường dẫn từ trường ra bãi biển. Cảm thấy không ổn, bạn tìm kiếm sự giúp đỡ từ người lớn, nhưng họ lại thờ ơ, nên chỉ có thể tự dựa vào bản thân. Sau khi so sánh bản đồ cống thoát nước với bản đồ trường học, bạn nhận ra có lẽ hung thủ đang ẩn náu bên dưới căn hầm của ngôi trường. Nếu bạn đến nhanh, có lẽ còn cơ hội cứu được nạn nhân mới nhất của gã. Bạn lao xuống hầm, phá cửa phòng, nhưng mọi thứ đã quá muộn. Cô gái vừa mất tích đang nằm trên tấm nệm bẩn thỉu. À không, có lẽ chỉ là phần thân trên của cô ấy. Phần từ eo trở xuống đã bị chặt và thay thế bằng một chiếc đuôi cá cùng những đường khâu thô bạo. Gã bảo vệ trường học xuất hiện, và không ai khác, gã chính là hung thủ đã sát hại các cô gái. Gã bị ám ảnh về những nàng tiên cá, thu thập tất cả thông tin về loài sinh vật huyền thoại và giấu chúng dưới tầng hầm của ngôi trường. Đến một ngày, gã ta quyết định sẽ tạo ra một nàng tiên cá của riêng gã bằng cách sử dụng cơ thể của những học sinh trong trường. Gã nhìn bạn rồi nói, con bé đó đã chết do quá yếu, và tự nhủ rằng, nhưng có lẽ mày sẽ được. Không còn nghi ngờ gì nữa, gã đang muốn biến bạn thành nạn nhân tiếp theo. Sau khi chiến đấu, gã ta bắt đầu than thở bằng một giọng đáng thương, nói rằng mình rất cô đơn, luôn cố lấp đầy khoảng trống ấy trong nhiều năm nhưng không thành. Rồi một đêm gã mơ về một thành phố dưới nước và nhận ra đó là nơi gã thuộc về. Đây cũng chính là khởi nguồn cho sự ám ảnh của gã. Gã ta đề nghị sẽ đưa bạn xuống dưới đó cùng mình. Tùy vào lựa chọn của bạn, chúng ta sẽ có 5 kết thúc khác nhau. Nếu bạn đồng ý, ta sẽ mở được 4 trong 5 cái kết. Gã bảo vệ sẽ gục ngã trên sàn và tử vong. Bạn dùng cây rìu của gã thay cho chiếc nạn và khập khiễng rời khỏi tầng hầm. Cảnh sát tìm thấy bạn bất tỉnh trên hành lang. Dù không thể tìm thấy xác của gã bảo vệ, nhưng từ giờ bạn có thể ngủ ngon vì biết mình đã an toàn. Trong một diễn biến khác, lúc chiến đấu, nếu bạn dùng cây xà beng cậy nắp cống
thì sẽ thấy một bàn tay có vảy cá vươn lên từ miệng cống và kéo gã bảo vệ đang la hét xuống dưới đó. Vài giây sau, một sinh vật nửa người nửa cá nhảy lên khỏi miệng cống. Nó quan sát kỹ cái xác của cô gái bất hạnh. Nó nói gã bảo vệ đã khá thành công đấy, nhưng nếu làm chính xác thì phần trên phải là của loài cá mới đúng. Các nhân viên cảnh sát tìm thấy bạn đang bất tỉnh trong căn hầm. Dù không tìm thấy xác gã bảo vệ, nhưng bạn có thể ngủ ngon vì đã chẳng còn mối nguy nào nữa. Cái kết thứ ba xảy ra khi bạn dùng cây đèn để chiến đấu với gã bảo vệ. Sau khi bạn đồng ý, cô gái tưởng đã chết lại đột nhiên co giật. Cô ta quẩy đuôi làm đèn và hóa chất rơi lên người gã bảo vệ. Gã ta bị thiêu sống trong tích tắc trước sự ghê tởm của bạn. Lính cứu hỏa đến và cứu bạn ra khỏi hiện trường, nhưng xác của gã bảo vệ không được tìm thấy. Tuy không ai tin vào câu chuyện hoang đường của bạn, nhưng ít ra bạn vẫn an toàn. Cái kết thứ tư sẽ mở khi bạn mang theo thẻ lời nguyền In Smasher. Gã bảo vệ sẽ dừng lại khi thấy mang cá xuất hiện trên cổ bạn. Gã quỳ sụp xuống như chiêm ngưỡng một vị thần mà không hề nhận ra cô gái xấu số đã bị gã giết đã sống lại. Cô ta lao đến bóp cổ gã. Những lời cuối cùng bạn nghe thấy từ gã sát nhân là biển cả sẽ đưa mày trở về. Vài giờ sau, cảnh sát tìm đến và giải cứu bạn. Xác của gã bảo vệ vẫn không được tìm thấy. Dù đã an toàn, nhưng lời của gã vẫn vang vọng bên tai. Bạn sẽ thấy ớn lạnh mỗi khi nghe tiếng sóng vỗ hay âm thanh của thứ gì đó trồi lên từ mặt nước. Nó sẽ ám ảnh bạn mãi mãi về sau. Nếu từ chối gã bảo vệ, sẽ mở được cái kết thứ 5. Câu chuyện khép lại một cách bí ẩn. Gã bảo vệ bị bắt, còn bạn thì vẫn sống. Tuy nhiên, bạn cảm thấy sự khó chịu trên da nên quyết định đến gặp bác sĩ da liễu để kiểm tra. Có vẻ nó chỉ là vết dị ứng, nhưng càng ngày càng giống vảy cá. Câu chuyện trong bí ẩn thứ 5 lấy cảm hứng từ bộ phim Mermaid in a Manhole sản xuất năm 1988 của Nhật Bản. Nội dung nói về một nghệ sĩ bị ám ảnh bởi các nàng tiên cá. Khi đi dạo trên bãi biển, anh đã gặp và đưa một cô về nhà. Sau khi rời khỏi đại dương, nàng tiên cá đã bị nhiễm một loại ký sinh trùng khiến cơ thể của cô thối rữa từng ngày. Không chịu nổi đau đớn, cô ta cầu xin người nghệ sĩ giải thoát cho mình. Cuối cùng, anh ta đã đâm chết nàng tiên cá, dùng máu và mũ từ vết thương của cô để vẽ thành một chân dung. Thực tế, không có nàng tiên cá nào tồn tại ở đây cả. Tay nghệ sĩ hoang tưởng đã giết chết vợ của mình, sau đó đợi nó phân hủy, rồi dùng máu và mũ để vẽ nên bức tranh mà anh ta tôn thờ. Bí ẩn 6. Chủng loại nấm ký sinh kỳ lạ. Người chồng tên Shiro ở cạnh nhà bạn đã mất tích được vài hôm, nên cô vợ đến tìm bạn nhờ giúp đỡ. Người vợ cho rằng việc chồng mình mất tích rất có thể liên quan đến loại phân bón gì đó anh ta đã đặt mua từ Tokyo. Bà bắt tay vào điều tra và biết được người chồng thật ra đã mua một gói thuốc diệt nấm loại mới được thử nghiệm vào tháng trước. Đơn hàng đó vẫn còn đặt ở bàn anh ta. Nó có mùi khá hôi, nhưng ít nhất bạn đã tìm được địa chỉ sản xuất là một ngôi nhà ở khu rừng gần đó. Bạn sải bước vào rừng. Sau khi vượt qua vài ngã rẽ thì nhìn thấy xác của một con hươu đã bị phân hủy nham nhở bởi thứ gì đó. Lại mất thêm vài giờ đồng hồ đi bộ. Cuối cùng bạn đã đến được nơi cần đến. Đó là một dinh thự cổ, cỏ mọc tùm, xen lẫn vào đó là những loại cây mà bạn chẳng bao giờ biết tên. Bên ngoài dinh thự là chiếc xe tải nhỏ của công ty làm vườn. Trong xe chứa đầy những cái hộp to nhỏ khác nhau. Tò mò, bạn tiếp tục đi vào bên trong. Và ngay khi bạn dừng chân ở giữa dinh thự, sàn nhà sẽ sụp xuống và bạn rơi thẳng xuống tầng hầm. Lúc này, bạn sẽ gặp được người chồng Shiro đã mất tích. Anh ta đang bị thương và bạn cần đưa anh ta rời khỏi nơi này. Cây cối trong dinh thự sẽ bắt đầu tấn công và không để bạn có thể rời đi dễ dàng. Lúc này bạn sẽ nhận được 4 kết thúc khác nhau tùy vào những điều kiện bạn đã đạt được. Kết thúc A và B sẽ mở khi bạn đã hoàn thành nhiệm vụ phụ. Kết thúc A mở khi bạn dùng chiếc rìu để chống lại những cái cây đang tấn công hai người. Khi bạn dừng lại để kiểm tra vết thương trên người Shiro, nửa phần đầu trên của anh bay ra để lộ hộp sọ và não của anh. Bên trong não anh ta thì phẳng. Bên trong não anh ta đang bị xâm chiếm bởi thể quả của một loại nấm ký sinh. Anh ta sẽ tấn công bạn và bạn sẽ dùng súng phun lửa để tự vệ. Bạn đứng trên xác của anh ta, sau đó lấy thuốc diệt nấm và thiêu rụi toàn bộ căn dinh thự. Câu chuyện về sự mất tích của Shiro cùng loài nấm ký sinh sẽ bị bạn vùi trong biển lửa. Ở kết thúc B, mọi chuyện sẽ diễn ra tương tự với kết thúc A, nhưng bạn không dùng súng phun lửa. Sau khi Shiro chết, cây nấm ký sinh trên người anh ta cũng chết. Bạn loạng choạng ra khỏi dinh thự, cố gắng quên đi ký ức kinh hoàng vừa rồi. Lúc này bạn mới biết, hóa ra những cây cối quanh dinh thự tấn công là vì chúng muốn bảo vệ bạn khỏi Shiro.
Kết thúc xe mở khi bạn và Shiro đều cùng nhau thoát khỏi dinh thự dưới sự tấn công ác liệt của những cây cỏ quanh nhà. Cả hai lao ra khỏi rừng. Bạn nhanh chóng gọi cấp cứu và ngất xỉu tại bốt điện thoại. Khi tỉnh dậy, bạn thấy mình đang nằm trong bệnh viện với những vết thương đã được băng bó gọn gàng. Bạn hỏi về Shiro nhưng không bác sĩ nào biết về anh ta. Họ nói rằng họ chỉ tìm thấy mỗi bạn. Vậy Shiro rốt cuộc đã đi đâu? Kết thúc đề xảy ra khi Shiro bị những cái cây trong dinh thự giữ lại. Cành cây quất vào người bạn, để lại trên da những vết rách sâu. Bạn bật khóc trong đau đớn và biết rằng mình sẽ chẳng thể cứu Shiro được. Bạn bỏ lại anh ta và chạy đi với cảm giác tội lỗi bủa vây. Bạn an toàn, nhưng Shiro thì sao? Điều này chẳng ai biết được vì nó mãi mãi là bí ẩn. Bí ẩn 7. Lời xúi giục từ người lạ trong thế giới ảo. Công nghệ ngày càng phát triển, cho phép bạn có thể giao tiếp dễ dàng qua máy tính hoặc những chiếc điện thoại cầm tay. Bạn có thể cài đặt những ứng dụng OTT để đọc tin tức, xem phim, nghe nhạc. Nhưng quan trọng nhất vẫn là khả năng giúp giao tiếp với nhiều người lạ trên không gian ảo. Nhưng rồi, một loạt những vụ tự tử kỳ lạ đồng loạt diễn ra. Tin đồn về những người tự tử có liên quan đến một công ty phần mềm có trụ sở tại Shiokawa dần lan rộng. Bạn tự hỏi, tại sao họ lại tự tử? Và điều gì đứng đằng sau những vụ tự tử này? Để tìm hiểu, bạn bắt đầu điều tra khắp nơi trong thị trấn, bắt gặp nhiều tin về các vụ tự tử hàng loạt. Bạn thậm chí còn gặp được một cô gái tự tử không thành. Cô ta có vẻ rất vui, không phải vì mình được sống, mà là vì khi khỏe lại, cô ta có thể tiếp tục tự tử cùng những người bạn của mình. Bạn còn tìm được một cái máy tính có cài đặt phần mềm kia ở câu lạc bộ máy tính. Và khi khởi động nó lên, màn hình sẽ hiển thị dòng chữ "Mừng về nhà, bạn thích nó chứ?" bằng tiếng Nhật. Tại đây, nếu bạn chọn là không, máy tính sẽ đột ngột mất kết nối. Khi mở lại, bạn nhận ra mình không thể truy cập vào đó được nữa. Cảnh sát bắt đầu tịch thu điện thoại và cấm học sinh sử dụng máy tính. Thế nhưng các vụ tự tử vẫn tiếp tục tăng vọt một cách đáng sợ. Còn bạn biết những thành viên của câu lạc bộ đã cùng nhau nhảy xuống đường ray để tự sát tập thể, nên đành bán chiếc máy tính đó đi trong cảm giác tội lỗi và xót xa mỗi khi đi ngang câu lạc bộ máy tính của trường. Ngược lại, màn hình trên máy tính sẽ thay đổi nếu bạn chọn là có. Bạn sẽ đứng trước hai lựa chọn là ghi nhớ thông tin trên máy hoặc tiếp tục. Nếu chọn tiếp tục, bạn sẽ phải đánh nhau với kẻ đứng sau chiếc máy tính để giải mã bí ẩn. Câu chuyện kết thúc khi bạn nhận ra mình suýt đã tự sát theo lời chiếc máy tính. Cuối cùng, bạn tìm được địa chỉ của kẻ phát tán phần mềm. Nhưng khi đến đó, gã đã tự treo cổ lên trần nhà với nụ cười mãn nguyện. Đáng sợ hơn là máy tính thì vẫn đang chạy và tiếp tục kết nối với nhiều người khác dù nó không được cắm dây nguồn. Trong cơn tức giận, bạn đã đập vỡ chiếc máy tính đó. Những vụ tự tử ngày một thưa dần. Dù không thể cứu hết tất cả mọi người, nhưng bạn có thể thở phào vì không còn nạn nhân nào xuất hiện trên bản tin thời sự mỗi tối nữa. Ở một kết cục khác, khi máy tính thay đổi màn hình, nếu bạn chọn ghi nhớ những thông tin hiển thị trên đó, máy tính sẽ thay đổi màn hình thêm lần nữa và bạn cần thuyết phục kẻ chủ mưu rằng việc gã muốn tất cả mọi người tự sát là hoang đường. Câu chuyện kết thúc khi tiếng ồn ở bên kia máy tính dừng hẳn. Bạn loạng choạng về giường sau một khoảng thời gian căng thẳng và chìm vào giấc ngủ, rồi bị đánh thức bởi tiếng chuông điện thoại vào hôm sau. Bạn nâng chiếc điện thoại lên, bên kia đầu dây là một cô gái, giọng cô ta run rẩy. Cảm ơn bạn vì đã cứu cô khỏi ám ảnh tự tử. Lúc này, bạn có thể thở phào vì mọi chuyện đã kết thúc. Nhưng liệu kẻ đó còn quay lại không thì khó mà biết được. Có thể thấy bí ẩn này được lấy cảm hứng từ bộ phim Vòng tròn tự sát của Nhật. Nó phản ánh về vấn đề tự sát hàng loạt vì áp lực của Nhật Bản, và cái kết đầu tiên của bí ẩn được làm dựa theo kết thúc của bộ phim này. Bí ẩn 8. Bức tranh để đời của tay họa sĩ kỳ dị. Sáng sớm, bạn nhận được thư của Mamiya Ichiro, một họa sĩ nổi tiếng mà bạn vô cùng hâm mộ. Ông ta nói cảm ơn vì lá thư bạn gửi cho ông ta vào mùa hè năm ngoái và ngỏ ý mời bạn đến dinh thự để chứng kiến kiệt tác thực sự của ông ta. Và hiển nhiên rồi, sao bạn có thể từ chối lời mời này kia chứ? Bạn bắt xe đến dinh thự theo địa chỉ ông ta gửi. Nơi này khá ẩm ướt. Sau khi sải bước đi dạo trong căn biệt thự và nghe thấy âm thanh sột soạt phát ra từ bụi cây phía sau nhà, bạn cúi người nhìn quanh tảng đá phủ đầy rêu và gặp một người phụ nữ tên Amy. Cô ta nói mình là người phụ trách phòng trưng bày nghệ thuật ở Shiokawa và hỏi rằng có phải bạn đến đây để xem bức tranh mới nhất của Ichiro hay không? Có lẽ Ichiro đang ở đâu đó bên trong dinh thự. Amy mỉm cười nói và tỏ ra tiếc vì cô không thể đi cùng bạn được vì cô ta bận chuẩn bị cho một công việc mà Ichiro đã nhờ.
Lúc này, bạn phải vừa điều tra dinh thự, vừa canh chừng để không mất dấu Amy. Sau cùng, các kết thúc sẽ mở ra khi bạn vào căn phòng riêng của họa sĩ Ichiro. Nếu bạn vào phòng riêng trước Amy hoặc sau khi mất dấu cô ấy, bạn sẽ thấy bên trong căn phòng treo đầy những bức tranh 18 cộng và quái vật. Danh họa Ichiro lúc này đang đâm từng nhát dao vào người Amy ở giữa phòng. Máu cô ấy bắn ra, văng tung tóe lên tấm vải bạc như một tác phẩm trừu tượng, và Ichiro thì mỉm cười khi thấy bạn xuất hiện. Bạn cần phải chiến đấu và hạ gục gã họa sĩ để đi tiếp. Và khi ông ta đã ngã quỵ, bạn lao vào cứu Amy. Nhưng rồi bạn hoàn nhận ra những con quái vật ở trong tranh đang chui ra ngoài. Chúng xâu xé hai cái xác của Ichiro và Amy một cách ngon lành. Với chút sức lực cuối cùng, bạn hất đổ ngọn đèn, thiêu rụi cả căn phòng. Những tác phẩm vĩ đại một cách quái gở của Ichiro sẽ bị thiêu rụi trong ngọn lửa và không còn ai nhìn thấy chúng nữa. Ở diễn biến khác, nếu bạn vào căn phòng cùng lúc với Amy, cô ấy sẽ suýt bất tỉnh vì khung cảnh đáng sợ bên trong. Quanh phòng treo đầy những bức tranh chỉ dành cho người lớn và gương mặt quái vật. Ichiro chờ sẵn ở đó. Gã ngồi trên tấm bạt trắng, nở nụ cười và yêu cầu bạn ra ngoài vì cần Amy để hoàn thiện bức tranh tiếp theo. Tại đây, nếu bạn lựa chọn đi ra ngoài rồi quay ngược về căn phòng, bạn sẽ thấy cảnh Ichiro đang chuẩn bị đâm Amy. Ichiro định tấn công bạn. Một con quái vật vươn tay ra khỏi tấm bạt và tóm cổ ông ta. Bạn phải chiến thắng nó để đi tiếp. Câu chuyện kết thúc khi bạn phá hủy tấm bạt, dìu Amy ra khỏi phòng và châm lửa thiêu rụi mọi bức tranh trong dinh thự với hy vọng những tác phẩm của Ichiro sẽ bị rơi vào quên lãng. Nếu bạn lựa chọn bỏ rơi Amy và đi kiểm tra những căn phòng khác, thì khi quay lại, bạn sẽ không còn thấy Amy nữa. Ichiro sẽ mỉm cười cảm ơn bạn vì đã kiên nhẫn chờ đợi ông ta. Sau đó cho bạn chiêm ngưỡng kiệt tác vĩ đại mới nhất của mình. Đó là một bức vẽ vô cùng sống động và khủng khiếp. Ông ta bọc bức tranh lại bằng một mảnh vải và quyết định tặng nó cho bạn xem như kỷ niệm về cuộc gặp gỡ của hai người. Bạn tự hỏi liệu Amy đang ở đâu khi bức tranh về cô ấy quá chân thực. Dẫu biết rằng tiếng hét khi cái đầu của Amy bị nghiền nát sẽ ám ảnh tâm trí mình, bạn vẫn không thể nào từ chối lời đề nghị của Ichiro và mang bức tranh đó về nhà. Tác phẩm để đời của danh họa Ichiro sẽ được lưu giữ mãi mãi về sau. Và đó là một phần của những bí ẩn dị dạng tại thị trấn Shiokawa. Liệu còn những bí ẩn nào đang chờ đợi ta ở phía trước? Bạn cảm thấy thế nào về video này? Nếu thấy hay thì đừng quên like, subscribe và nhấn vào nút chuông thông báo để đừng bỏ lỡ những video sau của Mọt nha. Xin chào và tạm biệt anh em. Em đang cảm nghiệm